Nhìn Doggo thi đấu mà nhiều người bảo mình sang LPL hay xuất ngoại ăn hành ngập mồm. Buồn quá mà là buồn cười. Đây từng là bài đăng gây chú ý từ phía Slater, xạ thủ tiếng tăm một thời của VCS. Khi đó không ít người vội vàng quy chụp rằng Slater đang hạ thấp Doggo, thậm chí chế giễu nỗ lực của đồng nghiệp đến từ PCS. Nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại. Thực chất, dòng trạng thái đó ra đời sau khi Slater theo dõi màn trình diễn rực rỡ của Doggo tại World 2021, một giải đấu mà xạ thủ người Đài Loan chỉ mới 18 tuổi đã khiến cả thế giới phải gọi tên mình trong những trận cầu đỉnh cao. Sự thán phục và phần nào là chua xót chính là cảm xúc thật sự mà Slater muốn truyền tải. Một tuyển thủ không đến từ LCK hay LPL lại có thể chơi song phẳng với những đội tuyển tầm cỡ tại sân khấu lớn nhất thế giới. Doggo thời điểm đó đã bước ra ánh sáng như một hiện tượng, và rồi cũng như bao ngôi sao khác của PCS, anh dần chìm vào những năm tháng trôi sụt, bị cuốn theo dòng xoáy khắc nghiệt của các giải đấu lớn. Nhưng kỳ lạ thay, ở tuổi 22, Doggo lại một lần nữa khiến người ta phải nhắc đến mình. Lần này là tại MSI 2025, nơi anh trở về trong màu áo CFO và bùng nổ như thể chưa từng rơi vào lãng quên. Hành trình của Doggo từ kẻ được chọn bất đắc dĩ đến ngôi sao trẻ, rồi lạc lối và trở lại, chính là câu chuyện chúng ta cùng nhìn lại hôm nay. Một câu chuyện không hào nhoáng nhưng đầy chân thực và truyền cảm hứng cho nhiều tuyển thủ, đặc biệt là những tuyển thủ đến từ các khu vực underdog. Chiu Zhuoan, Doggo là một tài năng trẻ 2003 xuất thân từ học viện AHQ, một trong những cái tên kỳ cựu của Liên minh Đài Loan, nó từng sản sinh ra những huyền thoại như Westdoor hay Chaui. Thế nhưng, năm 2021 lại là cột mốc buồn với một thế lực từng gây ấn tượng với cả thế giới khi đội tuyển này tuyên bố rút lui khỏi PCS, để lại suất thi đấu cũng như toàn bộ đội hình, trong đó có Doggo, cho một tổ chức mới mang tên Beyond Gaming. Ở tuổi 18, Doggo mang theo mình sự hoài nghi nhiều hơn kỳ vọng khi bước vào mùa giải đầu tiên trong màu áo Beyond. Thế nhưng, trái ngược với dự đoán, đội tuyển non trẻ này đã tiến thẳng một mạch tới ngôi Á quân PCS Xuân 2021, xếp ngay sau PSG Talent. Và cũng từ đây, số phận bắt đầu mở cánh cửa dành cho Doggo. PCS năm đó chỉ có một suất đến MSI và theo lẽ thường, PSG là đại diện duy nhất. Tuy nhiên, biến cố bất ngờ xảy ra với vị trí xạ thủ, khiến đội buộc phải tìm người thay thế. Doggo khi ấy chỉ mới vừa định hình tên tuổi tại đấu trường quốc nội, được mời tới như một giải pháp cấp bách, một bản hợp đồng cho mượn ngắn hạn, chẳng ai đặt kỳ vọng, nhưng chính nó lại trở thành bước ngoặt lớn nhất trong sự nghiệp của tài năng trẻ 18 tuổi khi đó. Tại MSI 2021, Doggo không đơn thuần là một người thay thế, mà chính anh là người tạo ra khác biệt. Doggo tỏa sáng rực rỡ giữa dàn sao kỳ cựu, trở thành tâm điểm trong hành trình tiến vào top 4 thế giới của đại diện PCS. Màn trình diễn ấn tượng của xạ thủ bất đắc dĩ nhà Talent phản ánh qua những con số không hề nói dối. KDA 909 trước RNG, 907 trước Cloud9 và đỉnh cao là 13-1-5 trong trận gặp Mad Lion. PSG Talent năm đó cùng tài năng trẻ Doggo đã khiến cả thế giới buộc phải gọi tên anh như một ngôi sao thực thụ. Trở về Beyond Gaming sau một kỳ MSI thăng hoa, Doggo tiếp tục thi đấu ổn định. Beyond của anh chưa thể lật đổ ách thống trị của PSG và đành ngậm ngùi dừng chân tại vị trí Á quân mùa hè. Tuy nhiên lần này, xạ thủ 2003 cùng những người đồng đội đã được hưởng trái ngọt, đó là tấm vé đi World, giải đấu danh giá nhất của liên minh chuyên nghiệp. Và một lần nữa, Doggo không khiến người hâm mộ thất vọng. Dù Beyond chỉ dừng bước tại vòng play-in, song Doggo vẫn để lại dấu ấn đậm nét bằng những con số thống kê thuyết phục với 3 pha solo kill, 1 triple kill và đặc biệt là 14 lần double kill, nhiều hơn bất kỳ tuyển thủ nào tại World 2021. Không những vậy, anh còn có màn đối đầu vô cùng bản lĩnh với xạ thủ huyền thoại Dev trong trận đấu quyết định với Hanwha Life. Dù Beyond thua cuộc, nhưng Doggo vẫn thể hiện một phong thái không hề thua kém, đặc biệt là trong giai đoạn đi đường, nơi mà anh không hề lép vế trước người đàn anh lừng danh. Ở tuổi 18, Doggo không chỉ là một tài năng trẻ đầy triển vọng, mà trở thành một biểu tượng mới của PCS, một tuyển thủ dù non trẻ, song dám bước ra thế giới và tỏa sáng trong những thời khắc quan trọng nhất. Quả nhiên không nằm ngoài dự đoán, sau khi tỏa sáng ở hai giải đấu lớn, cái tên Doggo đã trở thành món hàng cực kỳ hot trên thị trường chuyển nhượng. Với một tuyển thủ trẻ tài năng như vậy, tương lai của anh hẳn sẽ rộng mở nếu được bồi dưỡng ở những đội tuyển chất lượng, và cả khu vực PCS khi ấy đều tin rằng Beyond Gaming khó lòng giữ chân được ngôi sao đang lên. Điều gì đến cũng phải đến, ngay khi thị trường chuyển nhượng tiền mùa giải 2022 mở cửa, PSG, một đội tuyển giàu tham vọng của Trung Quốc, đã quyết định xuống tiền để chiêu mộ Doggo. PSG không ngần ngại thể hiện sự quyết tâm bằng cách đặt niềm tin gần như tuyệt đối vào tuyển thủ trẻ đến từ Đài Loan, bất chấp việc họ đã thương lượng và ký kết hợp đồng với một cái tên mang tính biểu tượng, Uzi, người vừa tuyên bố trở lại sau chấn thương dài hạn. Ký hợp đồng Doggo khi đã có Uzi trong đội hình,
Billy gửi đi một thông điệp rõ ràng. Họ không muốn chiêu mộ một cái bóng, mà là một tương lai dài hạn. Và thực tế đã diễn ra đúng như vậy. Xuyên suốt giai đoạn mùa xuân 2022, Doggo mới là người đánh chính, còn Uzi chỉ góp mặt vài ván mang tính chất làm hình ảnh. Điều đó cho thấy tài năng của Doggo đủ lớn để ban lãnh đạo đặt niềm tin vào anh. Thế nhưng, kỳ vọng càng lớn, thất vọng càng cao. BLG khi ấy chưa phải thế lực đáng gờm như ngày nay. Đội hình của họ thiếu đi sự liên kết, chiến thuật không rõ ràng và cả nội bộ cũng đầy biến động. Trong môi trường đó, Doggo chơi không tệ, nhưng cũng chẳng đủ xuất sắc để tạo nên những bước đột phá. Billy kết thúc mùa giải một cách nhạt nhòa, còn Doggo dù vẫn giữ suất đánh chính nhưng đã phải bắt đầu nghe những lời bàn tán. Người ta không chê trách trực tiếp nhưng cũng không còn tung hô như trước đây. Thậm chí nửa sau của mùa giải, BLG còn đẩy Doggo xuống đội hạng 2 và đô một tuyển thủ trẻ lên đội hình chính. Một năm sau, BLG đại cải tổ bằng cách mang về những ngôi sao mới và dần hình thành phiên bản cạnh tranh thực thụ. Doggo theo đúng dòng chảy thị trường, rời đi trong lặng lẽ và cập bến Ultra Prime, một đội tuyển tầm trung nơi anh tiếp tục chơi trọn 2 mùa 2023 và 24. Song, đó cũng là những năm tháng mờ nhạt nhất sự nghiệp của Doggo. Tại Ultra Prime, Doggo không còn đứng giữa tâm điểm ánh đèn, không còn những chỉ số nổi bật, cũng chẳng còn như trận cầu bùng nổ khiến người xem trầm trồ. Anh chỉ là một xạ thủ vừa đủ, giữ vị trí, bám farm, chờ giao tranh, rồi hết ván. Trong thế giới nơi các xạ thủ như Elk, Gala, Light liên tục định nghĩa lại chuẩn mực, Doggo dần bị bỏ lại, và với nhiều người, Doggo lúc ấy đã là một giấc mộng đẹp từng có và đã qua. Những tưởng tài năng trẻ một thời của xứ đài cứ thế chìm vào quên lãng, như cách mà cả giải đấu LMS lặng lẽ trôi dần vào dĩ vãng. Nhưng rồi một ngày định mệnh cuối cùng cũng gõ cửa cuộc đời Doggo. Đầu năm 2025, trong lúc sự nghiệp đang đứng giữa ngã ba không lối thoát, một cuộc gọi từ quê nhà đã thay đổi tất cả. Tôi sẽ đưa cho cậu một lời đề nghị mà cậu không thể chối từ, đại diện của CFO nói, và một nụ cười mà Doggo có lẽ sẽ không bao giờ quên. Lời mời gọi đó không chỉ là một bản hợp đồng, mà là một lời hứa, khởi đầu của một kế hoạch tham vọng, giải ngân hà liên minh huyền thoại, mang linh hồn Đài Loan. Một tập thể quy tụ những mảnh ghép xuất sắc nhất của LCP, với tham vọng lật đổ ách thống trị của PSG Talent và vươn ra biển lớn với khí chất của một kẻ thách thức. Doggo bằng cách nào đó lại lần nữa chọn đúng người, đúng thời điểm. Trở về trong màu áo CFO, Doggo tái xuất với một dáng vẻ hoàn toàn khác, chững chạc, điềm tĩnh, không còn hoa mỹ mà thực dụng đến lạnh lùng. CFO giành quyền đại diện khu vực tới First Stand, đánh bại cả Top và suýt chút nữa đã đặt chân vào chung kết giải đấu. Sau đó họ trở về LCP và tiếp tục thể hiện bộ mặt thống trị. Xuyên suốt hành trình CFO duy trì sự áp đảo đó, Doggo không còn là ngôi sao sáng nhất như cách anh đã từng. Nhưng hào quang là cho người đàn em home kill. Doggo tình nguyện đánh những chất tướng cánh yếu, song tầm quan trọng của anh lên đội hình CFO vẫn hiện hữu rõ rệt. Và điều này một lần nữa khẳng định qua phần thể hiện ấn tượng tại MSI 2025. Trên miền đất lạnh Canada, Doggo đánh như thể chưa từng biết đến sự sa sút. Mỗi ván đấu, mỗi pha xử lý, mỗi bước di chuyển đều như được gột rửa khỏi những năm tháng lãng phí tại LPL. Anh cùng với Kai Wing khiến cặp đôi 2 lần vô địch thế giới của Mayushi Keria phải trầy trật. Anh đứng vững trước mọi đợt tấn công từ đương kim vô địch T1, thậm chí có ván đấu hủy diệt tuyệt đối với Lucien, và là người đầu tiên đạt được Pentakill tại MSI. Không ai còn nhận ra Doggo của những ngày thi đấu bạc nhược tại BLG hay Ultra Prime. Trên sân khấu MSI 2025, anh như một chú ngựa đức cương trở về với thảo nguyên vô tận, trở về với sân khấu nơi mình từng tỏa sáng để đốt cháy mọi hoài nghi chỉ bằng ánh mắt và sự kiên định. Từ đội tuyển bị đánh giá thấp nhất trong vòng hỗn chiến MSI cho tới một tập thể đủ sức đe dọa bất kỳ ông lớn nào, đó là một bước tiến vượt bậc dành cho Doggo và những người đồng đội tại CFO. Ngay cả khi họ buộc phải đối đầu với Anyone Legend để giữ lại hy vọng mong manh tại MSI năm nay, vẫn có những người lạc quan tin vào một kết quả bất ngờ cho đại diện LCP. Trong trận đấu đó, Anyone Legend nhanh chóng thị uy sức mạnh với việc vươn lên dẫn trước 2-0 để chống vánh. Tuy nhiên, tinh thần kiên cường của họ không cho phép họ rời giải một cách bạc nhược. Doggo với quân bài Azrael 709 KDA cùng một pha quadra kill mãn nhãn đã đưa CFO giành chiến thắng ở ván 3 trong thế dựa lưng vào vực thẳm. Thứ bản lĩnh gánh đội, thứ tố chất siêu sao vẫn còn trong con người của xạ thủ này. Có thể nó không còn sục sôi, không còn rực rỡ như khi anh còn là một tài năng trẻ, nhưng nó vẫn luôn tồn tại nhằm khẳng định đẳng cấp, sự kiên trì của một tuyển thủ chưa hề bỏ cuộc. Sau cùng, CFO đã không thể làm nên điều kỳ diệu, nhưng với Doggo, anh đã thắng sự hoài nghi, thắng cái bóng của quá khứ
và thắng luôn cả sự phán xét khắt khe của cộng đồng. Doggo không cần phải là một biểu tượng, càng không cần những danh xưng sáo rỗng để che lấp hành trình đầy gai góc của mình. Điều quan trọng hơn là ở tuổi 22, anh đã chứng minh được rằng bản thân xứng đáng có mặt ở những sân khấu lớn nhất. Sau tất cả thăng trầm, Doggo vẫn giữ cho mình phẩm chất tinh túy của một xạ thủ xứ đại, bao gồm sự chuẩn xác trong từng cú click, sự trầm ổn sau mỗi lần vấp ngã và quan trọng nhất, sự kiên cường để đứng dậy bước tiếp, ngay cả khi cả thế giới quay lưng. Tại MSI, người ta thấy Doggo một lần nữa tỏa sáng, nhưng lần này không còn là cơ hội từ trên trời rơi xuống, mà là một phần thưởng cho một kẻ không bao giờ đầu hàng. Và dù tương lai có ra sao, hành trình của một kẻ trở về từ quên lãng sẽ mãi là một câu chuyện đẹp của Liên minh thế giới.